Sau tất cả thì em không phải là tình yêu mà anh tìm kiếm. Anh cũng không phải là người mà em cần. Vì thế chúng ta nên xa nhau. Anh trở thành kỷ niệm, em trở thành vết thương. Đau thương người nhớ người quên, rồi một ngày cũng sẽ không còn quan trọng nữa. Sóng gió sự đời, chúng ta cũng sẽ vượt qua hết. Lần sau gặp lại, chúng ta hãy bình thản nhìn nhau cười như người quen cũ. Em vẫn nhớ lời hứa, anh cũng chưa từng quên đi. Tạm biệt.